Hãy tưởng tượng một buổi sáng thức dậy, bản tin tài chính trên TV đồng loạt tràn ngập một màu đỏ rực. Tâm điểm của sự hoảng loạn đang đổ dồn về một điểm nóng duy nhất trên bản đồ thế giới là eo biển Đài Loan. Đây chính xác là nỗi sợ hãi lớn nhất đang ngày đêm ám ảnh giới đầu tư toàn cầu hiện nay. Toàn bộ chuỗi cung ứng công nghệ cao dường như đang đứng trước bờ vực đứt gãy. Bạn có bao giờ tự hỏi, nếu một biến cố thực sự xảy ra tại đó, liệu nền kinh tế có chao đảo hay không? Và quan trọng nhất, liệu các tài khoản hưu trí mà bạn cất công tích góp cả đời có bốc hơi theo không? Đối với một gia đình trung lưu bình thường, việc bảo vệ khối tài sản tích lũy qua nhiều năm là một nỗi trăn trở vô cùng lớn. Nhưng câu trả lời thực tế có thể sẽ khiến bạn cảm thấy vô cùng bất ngờ. Nước Mỹ không hề ngồi yên chờ đợi thảm họa ập đến với hệ thống tài chính của mình. Dòng tiền và các bộ óc chiến lược vĩ đại nhất đang vận hành một kế hoạch hoàn hảo. Xin lưu ý, tất cả thông tin trong video này chỉ mang mục đích giáo dục và chia sẻ kiến thức vĩ mô, hoàn toàn không phải là lời khuyên đầu tư tài chính. Bạn hãy luôn tự nghiên cứu hoặc tham khảo ý kiến chuyên gia trước khi đưa ra bất kỳ quyết định nào với tiền của mình. Hôm nay, tôi sẽ kể cho bạn nghe cách nước Mỹ đã âm thầm lật ngược thế cờ này. Họ đang mang toàn bộ tương lai của trí tuệ nhân tạo về lại đất mẹ một cách vô cùng ngoạn mục. Vậy rủi ro công nghệ từ hòn đảo xa xôi kia có thực sự đáng sợ như chúng ta vẫn thường lo lắng? Chúng ta hãy cùng nhau đi sâu vào phân tích sự thật ngay trong phần tiếp theo. Phần 1. Rủi ro Đài Loan có thực sự đáng sợ? Khi chúng ta bàn luận về kỷ nguyên bùng nổ của trí tuệ nhân tạo, điều đầu tiên bạn nghĩ đến có lẽ là những cỗ máy thông minh. Nhiều người cũng nghĩ ngay đến những con chip siêu nhỏ gọn và cực kỳ phức tạp ẩn giấu bên trong các máy chủ. Hầu hết mọi người tin rằng việc khắc những mạch điện nhỏ bé lên một miếng silicon là bước khó nhất. Đám đông thường nghĩ rằng ai làm ra được những đường dẫn điện nhỏ nhất sẽ làm chủ toàn bộ thế giới công nghệ. Báo chí hàng ngày vẫn thường nhắc đến cuộc đua về kích thước vô cùng nhỏ bé của những con chip này. Nhưng thực tế lại chứa đựng một bí mật hoàn toàn khác mà rất ít người bên ngoài ngành công nghiệp này biết đến. Chế tạo ra một con chip chuẩn thực ra chưa phải là bước khó khăn và mang tính quyết định nhất. Nút thắt sinh tử của toàn bộ ngành công nghệ trí tuệ nhân tạo hiện nay nằm ở một khâu hoàn toàn khác. Các chuyên gia hàng đầu trong ngành thường gọi bước ngoặt này là khâu đóng gói tiên tiến. Nếu chỉ nghe qua, cụm từ đóng gói nghe có vẻ rất đơn giản và vô cùng bình thường. Nó dễ khiến chúng ta liên tưởng đến việc bỏ một món hàng nào đó vào một chiếc hộp giấy rồi dán băng keo lại. Nhưng trong thế giới của trí tuệ nhân tạo, nó là một phép màu công nghệ thực sự tinh vi và tốn kém. Những con chip hiện đại ngày nay không chỉ là một khối silicon đơn độc và tẻ nhạt như nhiều năm về trước. Chúng là sự kết hợp cực kỳ phức tạp của rất nhiều mảnh chip nhỏ và các khối bộ nhớ khổng lồ. Tất cả những thành phần này cần được sắp xếp sát rạt vào nhau trên một diện tích vô cùng bé nhỏ. Khoảng cách giữa các mảnh ghép này mỏng hơn cả một sợi tóc của con người. Nếu không có công nghệ ghép nối đặc biệt này, sức mạnh khủng khiếp của trí tuệ nhân tạo sẽ không thể tồn tại. Toàn bộ nền kinh tế số mà chúng ta đang sử dụng hàng ngày sẽ lập tức rơi vào trạng thái đình trệ. Mọi thuật toán thông minh nhất cũng trở nên vô dụng nếu các mảnh chip không thể giao tiếp với nhau với tốc độ ánh sáng. Do đó, việc nắm giữ công nghệ này chính là nắm giữ trái tim của cả một hệ thống tài chính và công nghệ toàn cầu. Để bạn dễ hình dung hơn về độ phức tạp này, hãy cùng nghe một ví dụ vô cùng sinh động. Chuyên gia Paul Russo từ tập đoàn sản xuất bán dẫn TSMC đã đưa ra một sự so sánh rất thú vị. Ông ví toàn bộ quá trình phức tạp này giống hệt như ngành công nghiệp sản xuất nước giải khát. Hãy tưởng tượng bạn đang nắm giữ công thức pha chế ra một loại nước uống ngon nhất trên thế giới. Dòng nước đó mang lại giá trị rất cao và bất kỳ ai cũng khao khát được thưởng thức. Nhưng nếu bạn không có công nghệ để sản xuất ra chai thủy tinh, lon nhôm hay chai nhựa để chứa nó, bạn chắc chắn không thể phân phối loại nước tuyệt vời đó cho người tiêu dùng ở khắp mọi nơi trên thế giới. Bạn chỉ có thể mời người ta đến uống trực tiếp tại xưởng pha chế chật hẹp của mình. Như vậy thì quy mô kinh doanh sẽ vĩnh viễn bị giới hạn và không bao giờ có thể mang lại lợi nhuận khổng lồ. Với những con chip máy tính hiện đại, nguyên lý cơ bản cũng diễn ra y hệt như câu chuyện nước giải khát. Một miếng silicon dù chứa sức mạnh tính toán khủng khiếp đến đâu cũng hoàn toàn vô dụng nếu cứ để trần như vậy. Con chip cần được bọc lại cẩn thận bằng các vật liệu đặc biệt để bảo vệ khỏi bụi bẩn và hư hại vật lý. Quan trọng hơn, nó cần một hệ thống dây dẫn siêu nhỏ và tinh xảo để kết nối với bo mạch chủ bên ngoài. Các đường dẫn này giúp con chip giao tiếp thông suốt với thế giới bên ngoài và nhận đủ năng lượng để hoạt động. Đóng gói tiên tiến chính là bước biến một miếng silicon vô tri vô giác thành một bộ não điện tử hoàn chỉnh. Các lớp bộ nhớ và lõi tính toán được các kỹ sư xếp chồng lên nhau giống như những tòa nhà chọc trời. Kỹ thuật này giúp các tín hiệu điện tử truyền đi nhanh hơn rất nhiều và tốn ít điện năng hơn. Nhờ công đoạn này, các trung tâm dữ liệu trí tuệ nhân tạo mới có thể xử lý được lượng thông tin khổng lồ mỗi giây. Bạn hãy nhìn lại một quá khứ đầy rẫy sự mong manh của chuỗi cung ứng toàn cầu này để thấy rõ sự thay đổi. Suốt nhiều thập kỷ qua, thế giới công nghệ phương Tây đã vô tình tạo ra một điểm yếu chí mạng đe dọa chính họ. Gần như toàn bộ khâu đóng gói quan trọng nhất này đều được đặt các cơ sở tại khu vực châu Á. Và cụ thể hơn, phần lớn năng lực cốt lõi của thế giới lại nằm gọn trên một hòn đảo nhỏ là Đài Loan.
Lỗ hổng cấu trúc này lớn đến mức ngay cả những con chip tiên tiến được sản xuất ngay tại nước Mỹ cũng không ngoại lệ. Kể cả khi chúng được làm ra tại các nhà máy hiện đại trên đất Mỹ, chúng vẫn chưa thể mang ra dùng được ngay. Những miếng silicon cực kỳ đắt tiền này lại phải đóng thùng cẩn thận và chất lên các con tàu chở hàng khổng lồ. Chúng phải lên đên vượt qua vùng biển Thái Bình Dương rộng lớn để quay trở lại châu Á chỉ để thực hiện khâu đóng gói. Sau khi quá trình đóng gói hoàn tất, chúng lại tiếp tục hành trình dài đằng đẵng trở về nước Mỹ để lắp ráp vào máy chủ. Hãy tưởng tượng khối tài sản hàng tỷ đô la và tương lai công nghệ của nước Mỹ phải trôi nổi trên đại dương. Mỗi chuyến đi là một lần đối mặt với bão tố thiên nhiên và vô vàn biến động địa chính trị khó lường. Những điểm nóng quân sự hay các cuộc phong tỏa tuyến đường hàng hải có thể cắt đứt toàn bộ nguồn cung bất cứ lúc nào. Đây thực sự là một lỗ hổng an ninh khổng lồ và vô cùng nguy hiểm đối với nền kinh tế số 1 thế giới. Nhiều nhà đầu tư tổ chức lâu năm đã từng cảm thấy vô cùng bất an khi nhìn vào thực trạng đáng lo ngại này. Một gia đình bình thường cũng có lý do để lo lắng khi nguồn tiền hưu trí phụ thuộc vào những chuyến tàu xa xôi ấy. Quỹ tiết kiệm cả đời của họ thường được đầu tư vào cổ phiếu của các công ty công nghệ lớn qua các quỹ hưu trí. Nếu chuỗi cung ứng này đứt gãy, giá trị các tài khoản hưu trí đó có thể lao dốc không phanh. Những năm tháng an nhàn lúc tuổi già bỗng chốc bị đặt lên bàn cân rủi ro của những cuộc xung đột địa chính trị. Nước Mỹ đã từng đặt trái tim công nghệ của mình vào một vị trí quá rủi ro và thiếu sự tự chủ. Nếu không có một sự xoay trục mạnh mẽ, toàn bộ nền kinh tế có thể chịu tổn thất nặng nề chỉ sau một đêm. Nhưng bạn đừng quá lo lắng, vì câu chuyện lịch sử này không dừng lại ở một cái kết bi quan. Nước Mỹ đã thực sự thức tỉnh sau những bài học cay đắng từ sự gián đoạn chuỗi cung ứng trong vài năm qua. Giới tinh hoa chính trị và kinh tế của Washington hiểu rằng họ không thể mãi phàn nàn và trông chờ vào sự may mắn. Họ đã bắt tay vào hành động với một tốc độ và một sự quyết tâm đáng kinh ngạc chưa từng thấy. Những vùng sa mạc cằn cỗi và vắng vẻ tại bang Arizona nay đã biến thành một đại công trường lớn nhất hành tinh. Những cần cẩu khổng lồ vươn lên bầu trời để xây dựng nên những khu phức hợp công nghệ có giá trị hàng chục tỷ đô la. Hàng ngàn công nhân và kỹ sư đang làm việc không biết mệt mỏi để biến tầm nhìn tự chủ thành hiện thực. Tập đoàn TSMC, nhà sản xuất chip lớn nhất thế giới, đang ráo riết xây dựng các cơ sở mới vô cùng hoành tráng tại đây. Theo kế hoạch, họ đang chuẩn bị khởi công thêm 2 nhà máy đóng gói tiên tiến ngay trên đất Mỹ. Lần đầu tiên trong lịch sử, những con chip làm ra tại Arizona sẽ được đóng gói hoàn thiện ngay tại chỗ. Chúng sẽ không cần phải thực hiện chuyến hành trình vòng quanh thế giới đầy rủi ro và tốn kém như trước đây nữa. Thời gian chờ đợi được rút ngắn tối đa và rủi ro vận chuyển được loại bỏ hoàn toàn khỏi phương trình kinh tế. Việc kiểm soát chất lượng cũng trở nên dễ dàng và nghiêm ngặt hơn khi mọi thứ diễn ra ngay trước mắt các kỹ sư Mỹ. Nhưng nước Mỹ không chỉ dựa vào các đối tác nước ngoài để bảo vệ tương lai công nghệ của mình. Đứa con cưng của ngành công nghiệp bán dẫn Mỹ là tập đoàn Intel cũng đang có những bước tiến vô cùng khổng lồ. Họ đang rót hàng tỷ đô la để nâng cấp và mở rộng các cơ sở đóng gói tiên tiến của riêng mình. Các nhà máy quy mô lớn tại bang New Mexico và Arizona đang ngày đêm hoạt động không ngừng nghỉ để đáp ứng nhu cầu. Intel đang tích cực áp dụng những công nghệ ghép nối 3 chiều tối tân nhất do chính các kỹ sư của họ phát triển. Công nghệ này cho phép họ tạo ra những siêu chip có hiệu suất vượt trội mà không phụ thuộc vào bất kỳ quốc gia nào. Việc đưa toàn bộ dây chuyền sản xuất phức tạp này về nhà đòi hỏi nguồn vốn khổng lồ và nguồn nhân lực chất lượng cao. Nhưng nước Mỹ chấp nhận đánh đổi tất cả để lấy lại quyền kiểm soát tuyệt đối với vận mệnh công nghệ của mình. Đây thực sự là một cuộc đại tu cấu trúc kinh tế lớn chưa từng có trong lịch sử hiện đại. Sự thay đổi mạnh mẽ và dứt khoát này mang một ý nghĩa vô cùng to lớn đối với nền kinh tế tương lai toàn cầu. Nước Mỹ đang từng bước vững chắc và cực kỳ dứt khoát xóa bỏ hoàn toàn sự phụ thuộc vào các chuỗi cung ứng tại châu Á. Họ không chỉ mang về những nhà máy sản xuất linh kiện khô khan đơn thuần, họ đang mang về một hệ sinh thái trí tuệ nhân tạo hoàn chỉnh, khép kín và cực kỳ an toàn. Từ việc thiết kế phần mềm, sản xuất lõi silicon cho đến khâu đóng gói phức tạp nhất đều nằm trọn vẹn trên đất Mỹ. Điều này giúp các tập đoàn công nghệ yên tâm hơn khi đổ thêm tiền vào việc nghiên cứu và phát triển các thế hệ trí tuệ mới. Không còn rào cản về khoảng cách địa lý, tốc độ đổi mới sáng tạo sẽ được đẩy nhanh đến mức chóng mặt. Vùng sa mạc khô cằn Arizona đang vươn mình chuyển mình mạnh mẽ để trở thành một pháo đài công nghệ không thể xuyên thủng. Pháo đài này đủ sức chống đỡ mọi biến động địa chính trị tồi tệ nhất từ bên ngoài có thể xảy ra. Nguồn cung công nghệ cốt lõi của thế giới phương Tây đã được bảo đảm an toàn bằng những hàng rào vật lý và chiến lược. Bạn có thể thấy nước Mỹ đã lật ngược thế cờ một cách vô cùng xuất sắc chỉ trong một thời gian ngắn. Rủi ro về một biến cố tại châu Á sẽ không còn là bản án tử hình đối với giới công nghệ phương Tây. Hàng triệu gia đình có thể thở phào nhẹ nhõm khi biết rằng tương lai tài chính của họ đang được bảo vệ vững chắc. Nhưng chúng ta đều biết xây dựng các nhà máy công nghệ cao là một việc vô cùng tốn kém và hút máu dòng tiền. Bạn có bao giờ thắc mắc làm thế nào nước Mỹ có thể giữ chân dòng vốn khổng lồ để duy trì pháo đài này? Động lực tài chính nào khiến hàng trăm tỷ đô la liên tục đổ về nơi đây mà không chảy đi những nơi khác?
Chìa khóa nằm ở sức mạnh ngoại giao và những tính toán kinh tế vô tiền khoáng hậu của giới lập pháp. Một nước đi xuất chúng đã được thực hiện để định hình lại toàn bộ dòng chảy thương mại và đầu tư quốc tế. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá bí mật giữ chân dòng vốn này ngay trong phần tiếp theo. Phần 2. Nước Mỹ. Giữ chân dòng vốn ra sao? Chúng ta vừa thấy nước Mỹ đang nỗ lực vĩ đại để xây dựng lại các nhà máy công nghệ. Nhưng làm thế nào họ có thể thuyết phục các tập đoàn nước ngoài mang tiền đến tận nơi? Chìa khóa thành công nằm ở một chính sách kinh tế vô cùng thông minh và thực dụng. Nước Mỹ không hề đi van xin các tập đoàn đa quốc gia đầu tư vào đất nước họ. Thay vào đó, họ sử dụng thứ vũ khí kinh tế sắc bén nhất mà họ đang nắm giữ. Đó chính là quyền tự do tiếp cận thị trường tiêu dùng khổng lồ của người Mỹ. Bất kỳ quốc gia xuất khẩu nào cũng khao khát được bán hàng cho tầng lớp trung lưu Mỹ. Hiểu rõ sức mạnh tuyệt đối này, Washington đã tung ra một đòn bẩy ngoại giao mang tính quyết định. Vào tháng 2 năm nay, một sự kiện lớn làm thay đổi trật tự thương mại đã diễn ra. Mỹ đã ký một hiệp định thương mại cực kỳ đặc biệt với đối tác Đài Loan. Nguyên tắc cốt lõi của thỏa thuận này cực kỳ đơn giản, sòng phẳng và bám sát thực tế. Nếu anh muốn tiếp tục bán hàng miễn thuế vào nước Mỹ, anh phải trả một cái giá tương xứng. Nước Mỹ mở cửa thị trường tiêu dùng, nhưng đổi lại họ yêu cầu sự cam kết bằng tiền mặt. Họ không chấp nhận những lời hứa hẹn suông hay các bản ghi nhớ không có tính ràng buộc pháp lý. Đi kèm với hiệp định thương mại này là một bản cam kết đầu tư mang tính chất lịch sử. Đối tác Đài Loan đã đồng ý rót một khoản đầu tư khổng lồ vào thẳng lãnh thổ nước Mỹ. Số tiền cam kết này lên tới con số không tưởng là 500 tỷ đô la. Để bạn dễ hình dung, số tiền này lớn hơn tổng giá trị của rất nhiều nền kinh tế trên thế giới cộng lại. Toàn bộ dòng vốn khổng lồ này sẽ chảy trực tiếp vào ranh giới địa lý của nước Mỹ. Nó hoàn toàn không phải là những khoản đầu tư tài chính lướt sóng hay mua bán cổ phiếu ngắn hạn. Số tiền 500 tỷ đô la này nhắm thẳng vào nền tảng cốt lõi của công nghệ tương lai. Chúng được giải ngân để xây dựng các nhà máy đúc chip siêu hiện đại từ con số 0. Chúng cũng được dùng để phát triển hệ thống cơ sở hạ tầng khổng lồ cho trí tuệ nhân tạo. Bằng cách ép buộc dòng vốn này, nước Mỹ đang thực sự rút ruột rủi ro từ khu vực châu Á. Họ neo giữ vững chắc năng lực sản xuất silicon tiên tiến vào an ninh nội địa của chính mình. Một khoản tiền khổng lồ như vậy sẽ tạo ra hàng trăm ngàn việc làm chất lượng cao cho người dân. Nó cũng kéo theo hàng loạt các nhà cung cấp phụ trợ phải đóng gói hành lý đến Mỹ lập nghiệp. Dòng vốn 500 tỷ đô la này hoạt động giống như một cục nam châm khổng lồ có sức hút mãnh liệt. Nó hút mọi nguồn lực tài năng, vật liệu và công nghệ về một mối duy nhất. Nước Mỹ đã thành công vang dội trong việc định hướng dòng vốn toàn cầu phục vụ lợi ích quốc gia. Mọi rủi ro đứt gãy do khoảng cách địa lý này đã được hóa giải bằng sức mạnh của những bản hợp đồng. Việc di rời chuỗi cung ứng không còn là lý thuyết mà đã trở thành những khối bê tông hiện hữu. Kết quả của chiến lược thần tốc này đã ngay lập tức phản ánh vào các con số thống kê kinh tế. Có một chi tiết cực kỳ thú vị trong bức tranh thương mại mới nhất của nước Mỹ trong năm nay. Từ trước đến nay, chúng ta luôn quen với việc Trung Quốc là nguồn nhập siêu lớn nhất của Mỹ. Lượng hàng hóa tiêu dùng giá rẻ khổng lồ luôn tràn ngập các kệ hàng siêu thị khắp nước Mỹ. Nhưng đến đầu năm nay, một sự đảo chiều mang tính lịch sử và cơ cấu đã chính thức xảy ra. Đài Loan hiện đã vượt qua Trung Quốc để trở thành nơi Mỹ có mức thâm hụt thương mại lớn nhất. Nhiều người bình thường có thể nghĩ rằng thâm hụt thương mại lớn là một điều kinh tế vô cùng tồi tệ. Nhưng trong trường hợp đặc biệt này, các chuyên gia kinh tế vĩ mô lại đánh giá nó là một chiến thắng. Lý do sâu xa nằm ở chính bản chất những món hàng mà nước Mỹ đang ồ ạt nhập khẩu. Dòng chảy hàng hóa từ Đài Loan giờ đây chứa đầy các thiết bị công nghệ cao và đắt tiền. Đó là những hệ thống máy chủ tinh vi, linh kiện bán dẫn tối tân và thiết bị trí tuệ nhân tạo. Nước Mỹ đang âm thầm tích lũy những bộ não điện tử quan trọng nhất cho sự phát triển tương lai. Sự thay đổi dòng chảy thương mại này phản ánh sự dịch chuyển chuỗi cung ứng vô cùng có chủ đích. Lãnh đạo Washington đang chủ động đưa công nghệ lõi về ranh giới an toàn của mình nhanh hơn bao giờ hết. Sự phân tách kinh tế với các đối thủ cạnh tranh đang diễn ra vô cùng mạnh mẽ, thực tế và hiệu quả. Nước Mỹ đang tự tay thiết kế lại toàn bộ mạng lưới thương mại toàn cầu theo cách có lợi nhất. Họ không ngần ngại chi tiền mua thiết bị để xây dựng nền móng vững chắc cho kỷ nguyên số tiếp theo. Nhưng quá trình kiến tạo tương lai huy hoàng này không phải là không có những trở ngại vật lý khổng lồ. Khi kéo hàng loạt các trung tâm dữ liệu khổng lồ về Mỹ, một vấn đề lớn đã lập tức nảy sinh. Vấn đề này không nằm ở các thuật toán phần mềm mà nằm ở các định luật vật lý cơ bản. Trí tuệ nhân tạo thực chất là một cỗ máy cực kỳ khao khát và ngốn năng lượng. Khả năng tiêu thụ điện năng của nó vượt xa mọi dự đoán trước đây của giới chuyên gia năng lượng. Một hệ thống máy chủ trí tuệ nhân tạo cần lượng điện gấp hàng chục lần một máy chủ tìm kiếm thông thường. Ngoài ra, các cỗ máy này tỏa ra một lượng nhiệt kinh khủng, cần hệ thống làm mát bằng nước cực mạnh. Điều này đang tạo ra một áp lực kinh khủng lên hệ thống cơ sở hạ tầng điện lực hiện tại. Lưới điện quốc gia già cỗi của nước Mỹ đang đứng trước nguy cơ bị quá tải và sụp đổ nghiêm trọng. Các tập đoàn công nghệ lớn đang khao khát hàng ngàn megawatt điện mới mỗi ngày để chạy đua với nhau. Nhưng việc xây dựng một nhà máy điện truyền thống ở Mỹ chưa bao giờ là một điều dễ dàng. Bạn phải trải qua hàng loạt thủ tục, đánh giá tác động môi trường,
và cấp phép vô cùng phức tạp. Thậm chí, có những dự án nhà máy điện hạt nhân mất cả một thập kỷ mới có thể hoàn thành. Các công ty công nghệ chạy đua từng ngày, không thể nào kiên nhẫn chờ đợi một thời gian dài đến như vậy. Nếu không có đủ nguồn điện cung cấp, toàn bộ tham vọng thống trị trí tuệ nhân tạo sẽ tan thành mây khói. Bài toán năng lượng bỗng chốc trở thành rào cản sinh tử lớn nhất đối với sự bứt phá của nền kinh tế số. Nếu không giải được bài toán này, mọi nhà máy đúc chip trị giá hàng tỷ đô la cũng trở nên vô dụng. Và đúng vào thời khắc khó khăn nhất, tư duy đổi mới sáng tạo thực dụng của người Mỹ lại tỏa sáng. Thay vì ngồi chờ đợi các cơ quan nhà nước cấp phép xây dựng mạng lưới điện mới, họ tự tìm lối đi. Các kỹ sư Mỹ đã tìm ra một cách làm cực kỳ sáng tạo và đáng kinh ngạc để giải quyết vấn đề. Họ hướng ánh mắt lên những phương tiện trên bầu trời để tìm câu trả lời cho vấn đề thiếu điện trên mặt đất. Họ quyết định sử dụng chính những chiếc động cơ phản lực khổng lồ vốn dùng cho máy bay thương mại. Các kỹ sư tài năng tiến hành tinh chỉnh và hoán cải những động cơ hàng không này thành các cỗ máy phát điện. Họ tháo động cơ ra khỏi cánh máy bay, đặt nó xuống đất và kết nối với đường ống khí đốt. Những trạm phát điện siêu tốc và linh hoạt này được đặt ngay sát cạnh các trung tâm dữ liệu trí tuệ nhân tạo. Chỉ cần cung cấp nhiên liệu khí đốt tự nhiên dồi dào, các động cơ này có thể khởi động ngay lập tức. Chúng cung cấp nguồn điện vô cùng mạnh mẽ, cực kỳ ổn định và hoàn toàn độc lập với lưới điện quốc gia. Phương pháp độc đáo này bỏ qua hàng loạt thủ tục hành chính phức tạp và tiết kiệm hàng chục năm chờ đợi. Đây thực sự là một sự kết hợp hoàn hảo giữa công nghệ cơ khí hàng không truyền thống và trí tuệ nhân tạo hiện đại. Nó minh chứng rõ ràng cho sức mạnh giải quyết vấn đề tuyệt vời của nền kinh tế thị trường tự do Mỹ. Không chỉ có vậy, giải pháp này còn tạo ra một luồng sinh khí tài chính mới cho ngành công nghiệp hàng không. Các nhà cung cấp linh kiện động cơ máy bay bỗng nhiên có thêm một tệp khách hàng khổng lồ hoàn toàn mới. Khách hàng giờ đây không chỉ là các hãng hàng không mà còn là các gã khổng lồ công nghệ thung lũng Silicon. Quyền lực định giá của họ trên thị trường phụ tùng tăng lên mạnh mẽ nhờ nhu cầu năng lượng không tưởng này. Cổ phiếu của các công ty cung cấp giải pháp năng lượng công nghiệp này cũng tăng trưởng một cách đầy ấn tượng. Bằng một nước cờ kỹ thuật vô cùng táo bạo, nước Mỹ đã tự chủ hoàn toàn về năng lượng cho kỷ nguyên mới. Họ đã biến một thách thức cơ sở hạ tầng chí mạng thành một cơ hội mở rộng công nghiệp vô tiền khoáng hậu. Dòng vốn đầu tư giờ đây hoàn toàn an tâm khi biết rằng các cỗ máy của họ sẽ không bao giờ bị ngắt điện. Sự chủ động tuyệt đối về cả nguồn cung cấp năng lượng và nguồn vốn đầu tư này đang tạo ra một bệ phóng hoàn hảo. Nước Mỹ dường như đã sắp xếp xong xuôi toàn bộ bàn cờ chiến lược vĩ mô của mình. Mọi nền tảng vật lý, hạ tầng công nghiệp và cơ chế ngoại giao đã được thiết lập vô cùng vững chắc. Nhưng một câu hỏi cốt lõi và quan trọng nhất đối với một nhà đầu tư cá nhân vẫn còn đang bỏ ngỏ. Sự bùng nổ của trí tuệ nhân tạo này có thực sự mang lại giá trị tiền tệ và lợi nhuận thực thụ hay không? Hay tất cả những điều này chỉ là một quả bóng đầu cơ trống rỗng của phố Wall sắp sửa xì hơi? Và làm thế nào để bạn có thể định vị bản thân và bảo vệ được túi tiền của mình trong kỷ nguyên này? Những lo lắng về sự an toàn của các quỹ hưu trí gia đình trước cơn lốc công nghệ này là hoàn toàn có cơ sở. Chúng sẽ cùng nhau bóc tách những con số tài chính và tìm câu trả lời chi tiết ngay trong phần 3 của câu chuyện. Phần 3, tiền trong túi của bạn sẽ về đâu? Nhiều người trong chúng ta vẫn đang mang một nỗi hoài nghi rất lớn khi nhắc đến công nghệ mới. Họ sợ rằng trí tuệ nhân tạo chỉ là một quả bóng xì hơi sắp vỡ. Nhiều người cho rằng đây chỉ là một ảo ảnh do giới truyền thông thêu dệt lên để tạo sự chú ý. Họ lo sợ một kịch bản tồi tệ giống như bong bóng mạng máy tính vào hơn 20 năm trước. Khi đó, rất nhiều người đã mất trắng tài sản vì đầu tư mù quáng vào những công ty không có lợi nhuận. Tâm lý e ngại này khiến nhiều nhà đầu tư cá nhân chần chừ và bỏ lỡ những cơ hội tuyệt vời. Nhưng thực tế đang diễn ra tại các doanh nghiệp Mỹ lại kể một câu chuyện hoàn toàn khác biệt. Các con số thống kê tài chính và báo cáo thu nhập không bao giờ biết nói dối chúng ta. Tính đến thời điểm hiện tại, tỷ lệ các công ty Mỹ đưa công nghệ này vào làm việc đang tăng chóng mặt. Trí tuệ nhân tạo không còn nằm im lìm trong các phòng thí nghiệm nghiên cứu đắt đỏ và xa vời nữa. Nó đang thực sự bước ra ngoài đời sống và giải quyết các bài toán kinh doanh hóc búa mỗi ngày. Hãy nhìn vào cách các siêu thị bán lẻ lớn quản lý hàng hóa tồn kho khổng lồ của họ. Họ dùng công nghệ để dự đoán chính xác món hàng nào sẽ bán chạy vào ngày mai tại từng khu vực. Các ngân hàng thương mại thì dùng hệ thống thông minh để phát hiện ngay lập tức các giao dịch thẻ tín dụng gian lận. Các bệnh viện lớn cũng đang áp dụng hệ thống phân tích hình ảnh y tế nhanh chóng và chính xác hơn con người. Ngay cả các công ty vận tải cũng dùng phần mềm thông minh để tối ưu hóa tuyến đường giao hàng nhằm tiết kiệm nhiên liệu. Mọi thứ đang diễn ra với một tốc độ cực kỳ kinh ngạc và mang lại hiệu quả to lớn. Các công ty sẵn sàng chi hàng triệu đô la để áp dụng công nghệ mới này vào hệ thống vận hành của họ, bởi vì họ nhìn thấy rất rõ lợi nhuận gia tăng và sự tiết kiệm chi phí nhân sự ngay trước mắt. Điều này tạo ra một lực cầu mua sắm vô cùng thực tế và bền vững trên toàn bộ thị trường kinh tế. Đây là dòng tiền đang chảy vào việc tạo ra năng suất lao động thật sự, chứ không phải là sự hứa hẹn viển vông. Một nhà phân tích tài chính uy tín từ ngân hàng Bank of America đã chỉ ra một sự thay đổi rất lớn. Một cuộc cách mạng về mô hình kinh doanh đang âm thầm diễn ra ngay dưới mắt chúng ta mà ít người để ý.
Chúng ta đang chính thức bước vào một nền kinh tế mới, được giới chuyên môn gọi là nền kinh tế token. Trước đây, các công ty phần mềm thu tiền chủ yếu dựa trên số lượng người đăng ký sử dụng hàng tháng. Bạn mua một phần mềm quản lý và trả một khoản phí cố định cho mỗi nhân viên trong công ty. Dù nhân viên đó có dùng phần mềm nhiều hay ít, thì mức phí đóng cho nhà cung cấp vẫn không hề thay đổi. Nhưng giờ đây, các thế hệ phần mềm trí tuệ nhân tạo mới có khả năng tự suy nghĩ và làm việc độc lập. Chúng được các chuyên gia công nghệ gọi bằng một cái tên là trí tuệ nhân tạo tự trị. Những trợ lý ảo thông minh này giống như những nhân viên kỹ thuật số mẫn cán, không bao giờ biết mệt mỏi. Chúng có thể tự động đọc tài liệu, phân tích hàng vạn số liệu và đưa ra quyết định thay cho con người. Chúng làm việc liên tục cả ngày lẫn đêm mà không cần nghỉ ngơi, không cần bảo hiểm hay đòi tăng lương. Vì sự thay đổi vĩ đại này, đơn vị tính tiền của các công ty công nghệ không còn là số lượng người dùng nữa. Đơn vị tính tiền mới chính là lượng dữ liệu thực tế mà máy móc phải xử lý trong mỗi một giây. Người ta gọi các đơn vị tính toán dữ liệu cơ bản này bằng một thuật ngữ chuyên ngành là các token. Càng xử lý nhiều lệnh phức tạp, các hệ thống thông minh này càng tiêu thụ một lượng lớn token hơn. Nó giống hệt như việc bạn trả tiền điện năng dựa trên số kilowatt mà gia đình bạn sử dụng mỗi tháng. Trí tuệ nhân tạo càng trở nên thông minh và làm nhiều việc thì dòng tiền sinh ra càng lớn và liên tục. Khách hàng giờ đây trả tiền cho sự tiêu thụ năng lực điện toán thực tế, chứ không phải là một giấy phép sử dụng rỗng. Điều này mang lại một mức lợi nhuận khổng lồ và cực kỳ đều đặn cho các công ty điện toán đám mây, bởi vì họ chính là những người xây dựng và nắm giữ sức mạnh tính toán khổng lồ để xử lý các token này. Dòng tiền khổng lồ đang chảy trực tiếp vào túi các ông lớn kiểm soát hạ tầng Internet toàn cầu của nước Mỹ. Để chứng minh sự bùng nổ này hoàn toàn không phải là một bong bóng đầu cơ trống rỗng, bạn hãy nhìn vào phần cứng. Phần cứng chính là những thiết bị vật lý tạo nên nền móng vững chắc để các phần mềm trí tuệ có thể chạy được. Các nhà cung cấp nền tảng đám mây khổng lồ đang mua sắm thiết bị phần cứng với một tốc độ vô cùng chóng mặt. Họ khao khát sở hữu những hệ thống lưu trữ dữ liệu khổng lồ và những con chip bán dẫn có sức mạnh lớn nhất. Cổ phiếu của các hãng sản xuất thiết bị lưu trữ và bán dẫn của Mỹ đã tăng trưởng cực kỳ ấn tượng. Chỉ trong vòng một năm qua, sự bứt phá của nhóm ngành này đã làm kinh ngạc toàn bộ thị trường tài chính thế giới. Có những công ty cung cấp vi xử lý nội địa đã ghi nhận mức tăng trưởng cổ phiếu lên đến 168%. Thậm chí có những công ty chuyên về lưu trữ dữ liệu mật độ cao đã phi mã lên mức hơn 800%. Đó là những con số biết nói, vô cùng thực tế và không thể bị thao túng bởi những lời đồn thổi trên thị trường. Các nhà máy sản xuất linh kiện vật lý đang phải hoạt động hết công suất ngày đêm để kịp giao hàng cho đối tác. Dây chuyền lắp ráp không ngừng nghỉ, minh chứng cho một lực cầu khổng lồ đang bùng nổ trong nền kinh tế. Lợi nhuận của các công ty cung cấp hạ tầng phần cứng này đang phá vỡ mọi kỷ lục doanh thu từ trước đến nay. Điều này chứng tỏ sự phát triển của trí tuệ nhân tạo đang được củng cố bằng một chuỗi giá trị tiền tệ thực thụ. Chúng ta đang được chứng kiến một cơn sốt vàng kỹ thuật số đang diễn ra thực sự ngay trong thập kỷ này. Và quy luật muôn thuở cho thấy những người kiếm được nhiều tiền nhất chính là những người bán cuốc và xẻng cho thợ mỏ. Tiền thật đang được các tập đoàn chi ra để mua sắm các thiết bị sản xuất thật nhằm mở rộng kinh doanh. Giá trị này hoàn toàn bắt nguồn từ sự tiến hóa mạnh mẽ của chuỗi cung ứng vật liệu, thiết bị chế tạo và bộ nhớ. Vậy tất cả những bức tranh kinh tế vĩ mô to lớn này có ý nghĩa thực tế gì với chính bản thân bạn? Hãy thử đặt mình vào vị trí của những người đang ở độ tuổi trên 40 hoặc 50 tuổi hiện nay. Đây là một giai đoạn vô cùng quan trọng mà chúng ta thường rất lo lắng cho quỹ hưu trí của gia đình mình. Bạn đã làm việc vô cùng chăm chỉ trong nhiều thập kỷ để chắt chiu từng đồng tài sản quý giá cho tuổi già. Mọi biến động tiêu cực của thị trường tài chính đều có thể ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng cuộc sống sau này của bạn. Hãy hình dung một gia đình phổ thông với những đứa con đang tuổi đến trường và những hóa đơn cần chi trả mỗi tháng. Họ mong muốn một sự ổn định và tăng trưởng an toàn cho số tiền tiết kiệm đang nằm trong các quỹ đầu tư tương hỗ. Họ không thể chịu đựng được những cú sốc mất mát tài sản quá lớn nếu thị trường đột ngột sụp đổ vì rủi ro vĩ mô. Khi những tin tức về chiến tranh hay bất ổn địa chính trị xuất hiện liên tục trên mặt báo, việc hoang mang là hoàn toàn dễ hiểu. Bạn lo sợ rằng những quỹ đầu tư của mình sẽ bốc hơi nếu một nhà máy sản xuất chip ở châu Á bị phá hủy. Sự đứt gãy chuỗi cung ứng có thể cuốn phăng thành quả lao động của cả một đời người chỉ trong một khoảnh khắc ngắn ngủi. Nhưng khi bạn thấu hiểu toàn bộ chiến lược vĩ mô của nước Mỹ, bạn sẽ có một góc nhìn hoàn toàn mới mẻ và tự tin. Bạn nhận ra rằng nước Mỹ đang gấp rút xây dựng một chuỗi cung ứng khép kín và an toàn tuyệt đối trên đất nước họ. Họ mang mọi công nghệ cốt lõi và quan trọng nhất về bảo vệ ngay trên sân nhà của mình để tránh xa những xung đột. Họ chủ động giải quyết bài toán năng lượng bằng những sáng tạo kỹ thuật xuất chúng không thể tìm thấy ở nơi nào khác. Họ cũng dùng sức mạnh thương mại tối thượng để định hình lại toàn bộ dòng vốn đầu tư toàn cầu theo hướng có lợi nhất. Sự tự chủ chiến lược này giống như một tấm khiên bằng thép bảo vệ vững chắc cho toàn bộ cấu trúc của nền kinh tế. Tấm khiên kiên cố đó cũng chính là lớp áo giáp vô hình bảo vệ an toàn cho các khoản đầu tư hưu trí của chính bạn. Với những nền tảng kinh tế vĩ mô vững chắc như vậy,
bạn có thể hoàn toàn yên tâm hơn với các quyết định tài chính. Khi bạn nắm giữ các quỹ đầu tư hoặc cổ phiếu của những tập đoàn công nghệ hạ tầng Mỹ, bạn đang nắm giữ giá trị thực. Đó không chỉ là những công ty kinh doanh đơn thuần đang trôi nổi phó mặc số phận trên thị trường tự do đầy sóng gió. Sự sống còn và phát triển rực rỡ của những tập đoàn này đang được bảo vệ bởi chiến lược an ninh quốc gia cao nhất. Chính phủ Mỹ hiểu rất rõ rằng việc nắm giữ tương lai của trí tuệ nhân tạo là vấn đề sống còn của đất nước họ. Kẻ nào làm chủ được công nghệ này sẽ nắm giữ quyền lực quyết định đối với nền kinh tế và quân sự toàn cầu trong tương lai. Do đó, họ sẽ làm mọi cách có thể để đảm bảo các tập đoàn công nghệ hạ tầng này không bao giờ bị tổn thương. Dòng vốn đầu tư khổng lồ sẽ tiếp tục được chính phủ hậu thuẫn, bảo vệ và khuyến khích đổ vào lĩnh vực chiến lược này. Các chính sách ưu đãi thuế và các rào cản bảo hộ sẽ được dựng lên để nuôi dưỡng các hệ sinh thái công nghệ nội địa. Đó là một sự bảo chứng ngầm nhưng mang lại sức mạnh vô cùng to lớn cho các nhà đầu tư cá nhân trên toàn thế giới. Thay vì lo sợ về những biến động xa xôi ở phía bên kia bán cầu, bạn có thể tự tin tận hưởng thành quả tăng trưởng. Khi bạn đầu tư vào sự đổi mới và khả năng tự phục hồi của nước Mỹ, bạn đang chọn một con đường an toàn và sáng suốt. Sự giàu có của gia đình bạn sẽ được bảo vệ nhờ vào tầm nhìn chiến lược sâu sắc này. Mọi biến động bên ngoài chỉ càng làm tôn lên sức mạnh nội tại của nền kinh tế được tổ chức khoa học nhất hành tinh. Bây giờ, khi bạn đã thấu hiểu rõ ràng dòng tiền trong túi của mình đang được bảo vệ và sinh sôi như thế nào, chúng ta hãy cùng nhau nhìn lại toàn bộ bức tranh chiến lược vĩ đại này để rút ra những kết luận quan trọng nhất. Xin mời bạn cùng bước sang phần tiếp theo để đúc kết lại những bài học đầu tư quý giá cho hành trình tự do tài chính. Qua câu chuyện hôm nay, chúng ta có thể thấy một bức tranh rất rõ ràng về chiến lược vĩ mô. Nước Mỹ luôn biết cách biến những rủi ro khủng hoảng to lớn thành những cơ hội lịch sử. Họ không bao giờ thụ động ngồi chờ đợi một cuộc khủng hoảng ập đến với mình. Thay vào đó, họ chủ động hành động để kéo toàn bộ công nghệ cốt lõi về lại quê nhà. Nước Mỹ đã tự mình giải quyết bài toán năng lượng bằng sự sáng tạo kỹ thuật tuyệt vời. Những hành động quyết liệt này chính là cách họ bảo vệ an toàn cho dòng vốn của toàn thế giới. Khi bạn hiểu được dòng chảy tiền tệ và chiến lược này, bạn sẽ đưa ra quyết định tự tin hơn. Quỹ hưu trí của một gia đình phổ thông sẽ không còn phải run sợ trước những tin tức địa chính trị xa xôi. Bạn đã biết tiền của mình đang được cất giữ ở một pháo đài công nghệ vững chắc nhất hành tinh. Việc đầu tư dài hạn của bạn giờ đây dựa trên nền tảng kiến thức thực tế, chứ không phải là sự may rủi. Nếu bạn đồng tình với góc nhìn phân tích vĩ mô này, hãy để lại bình luận bên dưới. Bạn hãy gõ dòng chữ "Tôi đã xem hết" xuống phần bình luận để tôi biết nhé. Điều này giúp tôi hiểu rằng bạn thực sự quan tâm đến những phân tích chuyên sâu mang lại giá trị. Bạn đừng quên nhấn nút đăng ký kênh ngay bây giờ để luôn đồng hành cùng tôi. Việc đăng ký kênh sẽ giúp bạn không bỏ lỡ những câu chuyện kinh tế vĩ mô vô cùng thú vị tiếp theo. Thế giới tài chính luôn chuyển động không ngừng và tôi sẽ luôn ở đây để cập nhật cho bạn. Chúng ta sẽ còn tiếp tục bóc tách những xu hướng đầu tư mới mẻ trong những cuộc thảo luận sắp tới. Cảm ơn bạn đã dành thời gian quý báu của mình để theo dõi trọn vẹn câu chuyện hôm nay. Chúc bạn có một ngày thật bình an và ngập tràn năng lượng tích cực để làm việc hiệu quả. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo với những bí mật tài chính hấp dẫn và mang tính quyết định hơn nữa.